Trung Quốc từng phải nhập khẩu không khí đóng chai, đúng là như vậy. Không khí mà chúng ta hít thở miễn phí mỗi ngày lại được đóng gói, vận chuyển qua đại dương và bán ở Trung Quốc với giá không hề rẻ. Tại sao lại có người rảnh đến mức đi mua không khí? Ai đứng sau ý tưởng điên rồ này? Và quan trọng, liệu nó có thực sự giúp gì trong cuộc chiến chống ô nhiễm hay không? Để hiểu về lý do Trung Quốc nhập khẩu không khí đóng chai, chúng ta cần quay lại những năm 2010, khi Bắc Kinh và nhiều thành phố lớn ở Trung Quốc đối mặt với một kẻ thù, đó là ô nhiễm không khí. Vào thời điểm đó, Bắc Kinh thường xuyên bị bao phủ bởi một lớp sương mù dày đặc do khói và bụi mịn. Nó không chỉ làm hạn chế tầm nhìn mà còn gây ra hàng loạt vấn đề sức khỏe nghiêm trọng như là viêm phổi, hen suyễn cho đến ung thư phổi. Theo Tổ chức Y tế Thế giới vào năm 2014, ô nhiễm không khí ở Trung Quốc đã góp phần gây ra hơn 1,2 triệu ca tử vong sớm mỗi năm. Con số này thực sự khiến chúng ta phải rùng mình. Nếu bạn từng đọc báo quãng chục năm về trước thì nói về ô nhiễm không khí tại Trung Quốc rất ghê, và bây giờ thì Hà Nội cũng đang rất ô nhiễm không khí. Hãy thử đặt mình vào hoàn cảnh của một người dân Bắc Kinh vào mùa đông năm 2015. Bạn thức dậy, mở cửa sổ nhưng không thấy gì ngoài một màn sương xám xịt. Mùi khói bụi nồng nặc, cổ họng bạn cay xè và bạn phải đeo khẩu trang mọi lúc, kể cả khi ở trong nhà. Những nhà khoa học thậm chí còn cảnh báo rằng hít thở không khí ở Bắc Kinh lúc đó tương đương với việc hút 40 cho đến 50 điếu thuốc lá mỗi ngày. Đây không phải là khoa học viễn tưởng mà là thực tế mà hàng triệu người phải đối mặt. Chính phủ Trung Quốc đã cố gắng hành động. Họ đóng cửa hàng nghìn nhà máy gây ô nhiễm, hạn chế xe cộ ở những thành phố lớn và đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ vào năng lượng tái tạo. Nhưng thay đổi không đến ngay lập tức. Ô nhiễm không khí là một vấn đề phức tạp liên quan đến công nghiệp, giao thông và cả thời tiết. Người dân thì ngày càng lo lắng, đặc biệt là tầng lớp trung lưu và thượng lưu, những người bắt đầu có tiền và họ sẽ dùng tiền để tìm kiếm giải pháp. Họ mua máy lọc không khí, khẩu trang cao cấp và thậm chí lên kế hoạch đi du lịch với những nơi có bầu không khí trong sạch, mà chúng ta vẫn hay gọi là chữa lành, tức là rời thành phố để đến những khu vực nông thôn hoặc nước ngoài, nơi có không khí sạch hơn rất nhiều. Và cũng trong bối cảnh này, một ý tưởng siêu dị đã xuất hiện, đó là bán không khí. Nghe như một trò đùa nhưng nó có thật 100% và không khí ở đây là không khí đóng chai. Ai là người đã nghĩ ra việc bán không khí đóng chai? Câu chuyện bắt đầu từ một công ty ở Canada có tên là Vitality Air. Hai anh chàng sáng lập là Moses Lam và Troy Paquette ban đầu chỉ xem đây là một trò đùa. Năm 2014, họ nảy ra ý tưởng đóng không khí sạch từ dãy núi ở Canada vào chai rồi giao bán trên eBay. Một chai không khí 7,7 lít được bán với giá là 99 cent. Không ngờ là có người mua thật và họ đã bắt đầu nhận ra hình như đây là một cơ hội kinh doanh thực sự, và họ đầu tư nghiêm túc, cải tiến bao bì nhắm đến thị trường quốc tế. Lúc này ở Trung Quốc, nhu cầu về không khí sạch đang bùng nổ. Những sản phẩm như là máy lọc không khí, khẩu trang và các chuyến du lịch chữa lành đến những nơi như là Tây Tạng hay là Maldives để hít thở không khí trong sạch trở nên rất hot. Vitality Air nhìn thấy cơ hội vàng. Năm 2015, họ chính thức tung sản phẩm không khí đóng chai ra thị trường Trung Quốc với các chai chứa không khí từ những khu vực nổi tiếng với thiên nhiên trong lành ở Canada. Giá mỗi chai dao động từ 10 cho đến 30 đô la Mỹ tùy kích cỡ. Nghe thì đắt, nhưng so với máy lọc không khí giá hàng chục triệu đồng, nhiều người cảm thấy đây là một món hời và đáng để thử. Không chỉ Vitality Air, một số công ty khác từ Úc cũng như những nơi khác nhảy vào cuộc chơi. Họ bán không khí lấy từ những dãy núi trong lành, quảng cáo rằng sản phẩm của họ 100% tự nhiên, không chất bảo quản và không phụ gia. Một số chai còn được tiếp thị như là hàng xa xỉ với thiết kế đẹp mắt, giống như chai nước hoa cao cấp. Các bạn có thể tưởng tượng được không? Một chai không khí được đặt trong hộp sang trọng kèm theo lời hứa hẹn rằng bạn sẽ trải nghiệm thiên nhiên nguyên sơ với vài hơi thở. Một số công ty còn sáng tạo hơn, bán không khí theo chủ đề. Ví dụ, không khí từ một cánh rừng thông, một bãi biển hay thậm chí không khí từ một ngọn núi tuyết. Đây đúng là những bài tiếp thị đỉnh cao. Một số chai còn đi kèm mặt nạ nhỏ để người dùng hít trực tiếp, đảm bảo không lãng phí. Nghe thì đơn giản, nhưng ý tưởng này đã biến không khí, thứ miễn phí, thành một sản phẩm thương mại hóa đầy tranh cãi. Vậy, người Trung Quốc có thực sự mua không khí đóng chai hay không? Câu trả lời lại là có, nhưng phản ứng thì rất đa dạng. Theo báo cáo từ thị trường Trung Quốc vào năm 2016, Vitality Air đã bán được hàng chục nghìn chai không khí ở Trung Quốc chỉ trong vài tháng. Phần lớn khách hàng là những người giàu có ở những thành phố lớn như là Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu. Họ mua không khí đóng chai để sử dụng trong nhà, để tặng quà hoặc thậm chí là chỉ để khoe mẽ mà thôi. Không khí đóng chai cũng trở thành hiện tượng trên mạng xã hội. Trên Weibo, nhiều người đăng ảnh selfie với chai không khí. Một số cửa hàng ở Bắc Kinh thậm chí tổ chức các sự kiện thử không khí, nơi khách hàng được hít thử không khí từ Canada hay Úc trước khi mua.
Tuy vậy không phải ai cũng hào hứng. Nhiều người Trung Quốc cho rằng đây chỉ là một chiêu tiếp thị rất lố bịch. Một số người bình luận rất hài hước, ví dụ như tôi thà mua một cái cây để lọc không khí còn hơn bỏ tiền mua một chai không khí như vậy. Một số người khác thì giận dữ, cho rằng các công ty nước ngoài đang lợi dụng vấn đề ô nhiễm của Trung Quốc để mà kiếm tiền. Họ cảm thấy bị xúc phạm khi không khí, thứ đáng lẽ là miễn phí, lại bị biến thành một mặt hàng. Dù có nhiều ý kiến trái chiều, không thể phủ nhận rằng không khí đóng chai đã tạo ra một cơn sốt nhỏ. Nó không chỉ là một sản phẩm mà còn là biểu tượng của sự tuyệt vọng và sự sáng tạo trong thời kỳ ô nhiễm nghiêm trọng. Một số người thậm chí còn so sánh nó với nước đóng chai cách đây vài thập kỷ, thứ từng bị coi là vô lý nhưng giờ lại trở thành một ngành công nghiệp tỷ đô. Bây giờ, chúng ta hãy đến với câu hỏi quan trọng nhất. Không khí đóng chai có thực sự giúp giải quyết vấn đề ô nhiễm hay không? Về mặt khoa học thì không khí đóng chai gần như không mang lại lợi ích đáng kể. Mỗi chai không khí chỉ chứa 7 cho đến 10 lít, đủ khoảng 50 cho đến 100 lần hít thở tùy cách sử dụng. Trong khi đó, một người trưởng thành hít thở khoảng 15.000 lít không khí mỗi ngày. Bạn có thể thấy vấn đề hay không? Để mà thay thế hoàn toàn không khí ô nhiễm, bạn sẽ cần hàng nghìn chai mỗi ngày. Một ý tưởng vừa tốn kém lại vừa bất khả thi. Theo tính toán, nếu một chai 7,7 lít trong thời điểm giá đắt nhất được bán với giá 15 đô, bạn sẽ phải chi khoảng 30.000 đô mỗi ngày để thở sạch hoàn toàn. Làm gì có ai mà đủ tiền làm chuyện đó cơ chứ? Hơn nữa, các nhà khoa học đã chỉ ra rằng hít vài hơi không khí sạch từ chai không thể bù đắp được tác hại từ việc tiếp xúc lâu dài với ô nhiễm không khí. Nó không giải quyết được vấn đề cốt lõi. Ô nhiễm không khí gây hại chủ yếu do tiếp xúc lâu dài với các hạt bụi mịn, khí CO và các hóa chất độc hại. Những hạt này tích tụ trong phổi và máu, gây ra các bệnh mãn tính. Vài phút thở không khí sạch không thể rửa sạch phổi hay đảo ngược tác hại. Thậm chí một số chuyên gia còn lo ngại rằng việc sử dụng không khí đóng chai có thể tạo ra cảm giác an toàn giả, khiến người dùng lơ là các biện pháp bảo vệ hiệu quả hơn. Từ góc độ kinh tế, tức là tiền, thì không khí đóng chai là một sản phẩm rất đắt và không bền vững. Mỗi chai có giá từ 10 cho đến 30 đô nhưng chỉ sử dụng được vài phút. So sánh với các giải pháp khác, nó kém hiệu quả hơn rất nhiều. Ví dụ, máy lọc không khí chất lượng tốt, giá từ 200 cho đến 500 đô, có thể lọc không khí cho cả gia đình trong nhiều năm. Một chiếc khẩu trang N95 chỉ có giá vài đô, thậm chí là rẻ hơn, có thể tái sử dụng nhiều lần. Ngay cả việc trồng cây xanh trong nhà, vốn gần như miễn phí, cũng mang lại lợi ích lâu dài hơn. Ngoài ra, sản xuất và vận chuyển không khí đóng chai cũng đặt ra những câu hỏi về môi trường. Để mà nén không khí, đóng gói rồi lại vận chuyển từ Canada hay là Úc đến Trung Quốc, các công ty sử dụng năng lượng và tạo ra khí thải carbon, thậm chí là còn gây ô nhiễm môi trường. Tóm lại, không khí đóng chai không hiệu quả trong việc giải quyết vấn đề ô nhiễm không khí. Nó đắt đỏ, không bền vững, không mang lại lợi ích sức khỏe đáng kể. Tuy nhiên, thành công của nó nằm ở chỗ nó đáp ứng nhu cầu tâm lý của người tiêu dùng trong thời kỳ khủng hoảng. Nó là một ví dụ điển hình về cách tiếp thị có thể biến đổi một ý tưởng điên rồ trở thành hiện thực. Vậy, câu chuyện không khí đóng chai kết thúc thế nào? Đến năm 2017-2018, cơn sốt này dần lắng xuống. Chính phủ Trung Quốc đạt được nhiều tiến bộ trong việc giảm ô nhiễm. Người dân không còn cảm thấy tuyệt vọng như trước và nhu cầu về không khí đóng chai cũng giảm dần. Dù vậy, Vitality Air cùng một số công ty khác vẫn tiếp tục bán sản phẩm nhưng chủ yếu nhắm đến các thị trường ngách hoặc khách hàng muốn mua cho vui. Câu chuyện này để lại cho chúng ta nhiều bài học. Thứ nhất, nó cho thấy con người có thể sáng tạo đến mức khi nào đối mặt với khủng hoảng. Ai mà ngờ được rằng không khí, thứ miễn phí lại có thể trở thành một mặt hàng. Thứ hai, nó nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường. Nếu mà không có ô nhiễm, sẽ chẳng ai mua không khí cả. Và cuối cùng, nó là một lời cảnh tỉnh về cách tiếp thị có thể đánh vào tâm lý của chúng ta, khiến chúng ta chi nhiều tiền cho những thứ không thực sự cần thiết. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.